Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I will correct the writing for my students. Video này mình sẽ sửa bài writing cho các bạn học trò của mình. Mà mình làm đến test số 8 rồi và cuốn cam 12 academic. Và đây là bài writing test 1. We already reached test number 8 of the Cambridge 12 academic book. And this is writing test 1. So the video to show you how to actually do this test one can be found in the same series of videos. So if you haven't checked that out, do it please before coming back to this video. Các bạn nên coi cái video mà hướng dẫn cách làm cái test one này nha. Nó nằm ở trong cái chuỗi video của cái đống video này nè. Yes. Rồi hãy quay lại cái video sửa bài này nha. Thank you. Okay, now so we have writing test one here. The diagram below shows how geothermal energy is used to produce electricity. Cái biểu đồ bên dưới nó chỉ ra được là cái cách mà năng lượng địa nhiệt được sử dụng để mà tạo ra điện. And of course, the test one asks you the same thing always. Summarize the information by selecting and recording the main features and make comparison where relevant. Test one lúc nào cũng đòi hỏi một cái điều tương tự như nhau. Đó là cái gì? Tóm tắt những cái thông tin bằng chuyện lựa chọn và tìm thuộc những ý chính và so sánh cái nơi nào có liên quan, nhưng mà chủ yếu là nó so sánh, nó đòi hỏi so sánh. But mainly you have to state the main points and you have to compare. Now, geothermal power plant this way. Yes. Not too difficult, isn't it? Lớp mình thấy bài này khó không? Class? Không quá khó. Oh, are you sure? Ủa sao giọng Triều với giọng Huy nghe giống nhau chứ? Không. Oh yeah, I can see the difference now. Okay, now, so we have 3 essays to do today. Okay, 3 essays with a lot of glowing mistakes here. Có rất nhiều cái lỗi mà nó hiện rõ ràng luôn nè. Okay, now, so let's talk about essay of Mr. Huy first. The process of electricity generation from the geothermal. Geothermal tính từ Huy ơi. This is adjective. You have to go together with a noun here. Geothermal gì mới được? Energy. From the geothermal energy. Let's just say energy. Người ta nói là geothermal energy thôi, người ta không nói the geothermal energy. Okay. Just say that without that. It's demonstrated in a diagram. Okay. In sum, the forming of power from geothermal. Cái này nữa nè. Tính từ. This is adjective again. No. The forming of power from geothermal source. Có thể đến lấy từ nguồn. Sorry, cái nguồn là luôn số nhiều. Sorry, sources. Because source always like sources, you know, plurals. Từ cái nguồn địa nhiệt. The forming of power from, well, một lần nữa thì mình nghĩ cái từ formation nó ổn định, nó ổn hơn. So I think formation is a way better now than forming. The formation of power from geothermal sources goes through five consecutive phases. Nó trải qua 5 cái bước liên tiếp nhau. 5 consecutive phases mới đúng nha. Mà trong đó, in which water serve as a key fuel. Mà trong đó nước đóng vai trò như là cái nhiên liệu chính. Điều này là một cái điều không chính xác nha. Tại vì mình đâu có đốt cái nước đó đi đâu. Cái nước đó vẫn được tái sử dụng lại nha. Remember, the water is only used as an intermediary. Like the middle thing. It is not burnt. It doesn't disappear. So you cannot say that water serve as a key fuel. Nó nước đâu mất đi đâu, nó biến thành hơi nước, biến thể thôi, xong rồi vẫn xả lại được mà. Key element. It's a key element, so that's why cho nên là nước không được coi là nhiên liệu nha, nó là thành tố chính mới đúng. As a key element, serve as a key element. Firstly, đầu tiên là cold water on the tank. Sao nhìn y chang cách mình viết vậy? Why your way just similar to mine? Thực sự có cái dấu phẩy và để trong đây cũng được. You can actually do this one.
để cho mình để quan hệ không xác định, để cho một cái này để mà giải nghĩa cũng được. You can put it in between the two commas, and this part, this clause is like explaining what cold water is. Give extra information about cold water, nó cho thêm thông tin về cái cold water. Ok, để cũng được, mà không có cái phẩy này cũng được nha. It's fine. Okay. It's pumped to the injection well through the 4.5 kilometer length pipeline. Hoặc là pipeline length, hoặc là pipeline length, hoặc là length of pipeline. Okay, length of pipeline in step 2. Cái step 2 nó là cái injection well luôn, chứ nó không có tính cái 4.5 nha. Remember, the step 2 here actually it's just the injection well itself. It doesn't include that 4.5 kilometer something. Cho nên chỗ này ghi vậy là hơi sai nha. So here it's not correct. Length of pipeline to step 2 mới đúng, cho đến nó dẫn đến cái step 2 mới đúng. Chỗ này là nên là leading to step 2, dẫn đến cái step 2 mới chính xác nha. Tại vì cái 4.5 nó đâu có yêu cầu, đâu có gồm cái step 2 đó. The step 2 doesn't include the 4.5, you know, kilometer. It passes through the geothermal zone, which mà được làm giàu hơn hả? Mà cái khu vực đó nó có nhiều đá nóng. Which is rich in hot rocks. Tính từ. It's rich is actually an adjective you have to be here. Nó phải có is ở đây, động từ to be is ở đây này. Okay. Tính từ mà. Which is rich in hot rock. Rich in something. Giàu đá nóng. Which is rich in hot rocks. Bằng việc đi qua cái mình lặp lại cái chữ rocks này nè. The high temperature region. Instead of saying again zone, we can use the word region. Thay vì lặp lại zone mình dùng region nè. Hay mình được lặp lại chữ rocks, mình có thể dùng cái chữ vùng đó. So instead of rock, I can use region as well. The fluid get heated. Cái chất lỏng nó được heated lên. Mấy bạn nhớ cái dùng cái chữ get to gì đó, nó là bằng nói nha. Remember, in spoken language you use get to do something a lot. But this is written language. Văn viết thì không có dùng get to như thế này nha. Be careful. The fluids become heated. You can say get to gì đó là bằng nói nha mấy bạn, cẩn thận. Cái chất lỏng này nó trở nên bị nó trở nên bị làm nóng lên. The fluid becomes heated. Cái này become rồi nè. So I think here I can just change to the fluids is heated. Is là được rồi. Chất lỏng được làm nóng lên. The fluid is heated and become hot before arriving at the production well in step 3. Trước khi mà nó đến với lại cái production well ở step 3. Chấm. Nè, có cái từ nối nè. So this is a linking device here. Good. Rất tốt. The hot water is. Sau đó là bơm lên. Ủa, thêm dùng cái từ này y chang vậy. Why do you use the same words like mine? Okay, pumped upward to the condenser located in the surface. In the surface, on the surface. On the surface. Ở trên bề mặt. On the surface. Right. Secondly, the fluid vaporizations, cái sự bốc hơi của chất lỏng, nó diễn ra ở step 4, nơi mà nước nóng biến đổi thành steam, where hot water is transformed into steam. Nó trực tiếp nó biến đổi, chứ nó không có bị biến đổi. So here hot water actively transformed to steam, not passive, okay? So transform is correct. Nên transform là đúng nè. The powered by steam. Cái gì được powered by steam?
Gas turbine cái quyền đó là quyền cộng của nó. You cannot say like this. Well, yeah, if you want to make it like an adjective, nếu mà muốn biến thành tính từ thì phải là steam powered turbine. Còn nếu mà mình muốn biến nó thành đằng sau đi, dùng mình đại quan hệ đi, thì the turbine, you can use the turbine powered by steam. You understand it, right? Yeah. What is that? Right, tại vì nếu muốn biến thành cái tính từ á, thì nó phải có cái dấu gạch ngang này, dấu hyphen. If you want to combine it to make it like an adjective, compound adjective, you must have the hyphen here, cái dấu gạch ngang này nè. Steam powered turbine. Otherwise, you can use the contraction of relative clause. Ngoài ra các bạn có thể dùng cái dạng rút gọn của mình đại quan hệ ở đây. Powered by steam nè. It's fed by the hot steam. Trở lặp lại nè. You're repeating hot steam here. It's fed là được rồi. Không cần bởi cái gì nữa. You don't need to be fed by what? It's fed from the condenser. Tại người ta biết được là cái turbine này được powered by steam thì đương nhiên nó được fed by steam rồi. So if you say turbine is powered by steam or steam powered turbine, then people understand that it is fed by steam already. So you don't have to have the part by steam, you know. It's fed from a condenser. Được lấy từ cái condenser ở step 5 in step 5. It turned the turbines. Số phẩy. Tại vì những hành động khác nhau mà nó là những hành động khác nhau. These are separate actions. So it turned the turbines. It này là cái gì? What is it here? Cái it này là cái gì? What is this it here? Có nghĩa là cho đó không có dấu phẩy, có nghĩa là sau đó là cái turbine này sẽ rotate cái generator rotor and to generate electricity. Nhưng mà cái chỗ này, cái turbine, cái câu trước đó, nó là cái chủ đề của chính luôn mà, turbine luôn mà. Không là cái turbine nó tự turn nó. Yeah, turbine turn The turbine cannot turn itself, you know, because it here it is a turbine. Cái lỗi về logic nè. This is the flaw of logic here. You have to be careful. Okay. Think about how you can improve it. Nghĩ cách cải thiện. Please, can you? Bỏ luôn cái thân để turbine rotate the generator. Bỏ thân để turbine. Okay, you want to remove this one? Yeah. And then what? It rotate the generator. Consequence gì đó. Sau đó là and you can say the generator rotors rotates. And you can just say consequently. Cái hệ quả là gì? Cái rotor là những cái bộ phận nó xoay á. Rotor is the thing that rotates. Inside a generator, it rotates. Cái khúc này không được coi như là lập từ nha, tại vì nó là dạng khác của một từ mà. This part is not considered as repetition of the same word because basically it's different form of the same word. Rotate to generate the electricity. Last but not least. Xong nó lặp lại chữ electricity nè. Muốn kết nối hai câu này lại với nhau cho nó dài hơn á, cho nó complex hơn. If you want to combine these two sentences to make more complex sentence, I can do this. What's going on? Hey, what's going on? Oh, that's why.
You just stuck your writing, that's why. Đó lý do tại sao mình kêu là phải xài Google, xài cái Word trước khi sử dụng Google Docs. Okay. To generate electricity. Which eventually synchronize đồng bộ hóa. Cái từ này không có thay thế cho cái từ mà được đưa vào mạng lưới điện quốc gia đâu nha. Synchronize đồng bộ hóa nó dùng cho cái vấn đề về thông tin các thứ. Synchronize like usually used for information and how the machine works, but I don't think in this case you can use synchronize. Electricity is fed, được đưa vào cái mạng lưới quốc gia. Is fed into the national power grid. It sounds more like it. Or is provided into the, được cung cấp vào cái đó. Or, but I still don't think synchronize is a right word. Mình không nghĩ synchronize là một cái từ tốt ở đây đâu. Which is eventually fed into the national power grid. Mà cuối cùng thì cũng được đưa vào mạng lưới quốc gia. Which is eventually fed into the national power grid. Feed, fed, you know. Okay, now, any question? Okay. Right, good. Cách viết này của Huy còn hơi không ổn nha. I think there's a lot of things that is not right. Trời ơi, Huy chịu khó làm xuyên trước đi, please. Viết lại mấy cái bài này nha. Viết lại bài đã được sửa, cái khúc mà đã được sửa. Right, try to rewrite it, okay? Try to be more persevere, you know, try to be more hardworking. Now, so Mr. Trio, you next. Yep. The procedures of electrical generation. Very good, rất tốt. Geothermal power are the những cái bước hả? Những cái những thủ tục. Thật sự nó có một thủ tục thôi à. Nhưng mà nó nhiều bước. Thật sự nó có một thủ tục thôi nhưng mà nó nhiều bước. Actually, there's just like one procedure, but there's several steps, you know. Nhưng mà nếu sử dụng procedures này cái trong cái khoa này nó gọi là thủ tục, những thủ tục, yeah, thủ tục, đó là thủ tục mà. So procedures like, okay, đúng. Okay, I'll accept it. Okay, mình sẽ chấp nhận cái này. Okay, procedure of electrical generation thì là okay, so is it plural? So R, okay, số nhiều nè. Này số nhiều thì cho nên đúng rồi. Demonstrated through the sketcher. What is sketcher? The sketch, not sketcher. Through the sketch. Demonstrate through the sketch, được miêu tả thông qua cái hình vẽ. In general, the geothermal power plant create electricity by using the heat from hot rocks deep underground to warm up the cold water. Okay, good. Thus, there are 5 steps in order to accomplish this process. Vì thế có 5 bước để mà hoàn thành cái quá trình này. Firstly, cold water is pumped down into the ground. Thật sự là nó được pump đi vào lòng đất luôn. Cho nên là into là đúng, chính xác. So it's actually pumped into the ground, correct. Preposition here. Giá từ là đúng rồi. It's pumped into the ground. Hoặc là to the ground cũng được. You can say into or to the ground is fine. To the ground with 4.5 km down. Với một cái độ sâu 4.5 cây số. Được. Nhưng mà nó dư thừa cái giới từ này. It's like down and then into. It's like too many preposition here. It's pumped down. It's pumped to the ground. I think just pump down, just pump to the ground is fine. Được bơm
xuống mặt đất, được bơm tới mặt đất, được bơm vào mặt đất. It's pumped to the ground. It's pumped into the ground. I think into is fine. Là cái down nó có vẻ nó hơi bị dư thừa. Like down is a bit like redundant, you know. So I think pump into the ground is fine. Với một cái độ sâu 4.5 cây. Then the hot rocks at the geothermal zone receive the liquid from the injection well. What? Which is the destination of fluid? Mà cái này là cái injection well này là cái điểm đến của cái chất lỏng này vào step 2. Không, nếu mà nó quan trọng thì là nó không có dấu phẩy mới đúng, mình đều quan hệ xác định. So if this information is vital, you should not have a comma because it becomes a defining relative clause. Mình đều quan hệ xác định. Okay, I think it's fine. The water is boiled by the heat of hot stone layers. Em không lặp lại bất kỳ một chữ nào. Very good. And you don't repeat. Basically, you didn't repeat any words here. Good. It's boiled. Cái nước nó được làm sôi lên. Có chắc là nó sôi không? Có chắc là nó sôi không? It's not boiling, right? It's not boiling here. You can see. It's not boiling. It's just hot, right? So I think boil is not really a nice thing to say here. Nó được làm nóng đâu phải là làm sôi đâu. So I think. What? Fever là sốt hả? No, don't use fever. It's for human. Cho con người mà. The water is It's warm up by the heat of. Được làm ấm mà được is warm up by the heat of hot stone layers and reaches the production well. Và nó đạt được đến cái production well at phase 3. Nhưng mà nếu mà như vậy thì nó không rõ cái production well nó nằm ở phase 3 hay không. But if you write like this, it's unclear whether the phase production well is actually phase 3 or not. And reaches the production well which is phase 3. At this step, ở cái bước này thì cái này nó rõ ràng. So if you write like this, it's clear that production well is the phase 3, right? Tất cả mọi ý nó phải rõ ràng nha. All the point must be clear, okay? At this step, ở cái giai đoạn này, hot fluids is expelled from the production well. Thực sự nó không phải là at this step, mà là sao? Nó đằng sau cái step này mới đúng. Basically, it's not at this step. It's actually after this step, right? Because here, come up not at the step 3, but it's like 3.5, something like that. Bước 3.5, something like that. It's like after the production well, after step 3, not at step 3, okay? Đâu phải là tại cái step 3 mà nó là ở đằng sau step 3 đúng nhé. Right, so the following step after well then hot fluid is expelled from the production well. Lặp lại cái production well này. You repeat the word production well. Is expelled from this from it thôi. Từ nó thôi. Because here you talk about production well at the previous sentence, right? Okay. You are afraid that it's not so clear? I see.
Nếu mà không muốn rõ từ đâu á, thì mình bỏ luôn. Tôi nói là tiếp theo cái chất lỏng nóng này được đưa ra hướng đến cái condenser machine is expelled to the condenser machines. Người ta thường nói là expel from cái gì đó, người ta không nói expel to, you know. People often say expel from someone, somewhere, but we don't say expel too much, you know. Cho nên mình nghĩ là không nên dùng expel này. Hot fluid is propel. We can just say pumped, or we can use it's propelled. Sorry, propelled to the condenser machine, nghe nó ổn hơn rất nhiều. Được đẩy đến cái condenser machines. It sounds much better if you say like hot fluid is propelled to the condenser. Wait, is it condenser machine? Cái condenser cái thằng condenser là cái tổng điện, là cái tổng điện mà mình muốn thay từ condenser machine. No, so if it's condenser and you want to make condense to be an adjective, it should be condensing. Tại vì sao? Nó cho cái tính chất của một cái gì đó, bản chất, tính chất. So basically, condensing is like showing the nature or what is the property of the machine. Condenser machine, no, not really. To the condenser machines. Or you can say, actually, you can do condenser machine. Vẫn có thể dùng được thêm chữ machine đằng sau condenser cũng được. I think you can actually put the word machine after condenser as well. Nhưng mà không phải là condense ed nha. Not the condense ed like condense passive form, okay? Because condense passive form is like the status of something. But here we're talking about the characteristic of something. So you have to have like condensing or condenser machine, okay? Then hot fluid is propelled to the condensing machine or condenser machine. Okay, secondly, the condenser, lặp lại cái condenser nhưng mà nó là đoạn khác rồi. This is a different paragraph now, so you can use the word condenser again without worries. Qua đoạn khác thì không có cần phải lo lắng quá về chuyện lập từ lắm so với cái đoạn cũ đâu. The condenser uses the steam from hot water to transfer to the generator turbine in step 4. Nó không rõ ràng. Tại vì sao? Nếu mà ghi như vậy, không lẽ là người ta hiểu là cái the generator turbine nó nằm ở step 4? Đúng là step 5 đúng không? So, if it's not so clear here, is the generator turbine in step 4? No, it's not. Ý em là từ step 4 đặt bước từ cái máy condenser cái steam này đó trước. Yeah, just put it here to be clear that the condenser is actually in step 4. Để nó hẳn lên trước đi để biết được rõ ràng cái condenser này là step 4 mà. Right? Use the steam from hot water to transfer to the turbine. Okay. At phase 5, the vapor is utilized to cái hơi nước được sử dụng để mà xoay cái turbine, lặp lại cái turbine này. You are repeating the word turbine a lot. Mà nó xoay. Có từ khác. Rotate. We can say rotate. With swing. Chứ swing thực sự không có nghĩa là rotate. Swing is not the same meaning. Doesn't have the same meaning as rotate. Well. Cái khúc này nó dư thừa nè. This part is like redundant. Quá dư thừa. Nó cái mình nghe pha năm này nó ghi là hai cái thành là tôi bị xoay là. Nhưng mà nó có nhiều cái ý nó trùng lặp và nó có thể nó không cần thiết. But there are many unnecessary information here.
Dạ. Which rotates. Tôi biết là một thằng, còn generator là một thằng. Yeah, so transfer to the turbine first, right? Đúng rồi. It's transferred to the turbine. Nó đến turbine khác mà. Which rotates. Thì lúc này nó rõ nghĩa hơn thì the generator is powered by the rotation of the turbine, đúng? Rotation. Có một cách như thế này. Since từ khi cái generator này được vận hành bởi cái sự mà xoay vòng của cái turbine, thì electricity is produced, được tạo thành, điện được tạo thành. You can say since the generator is powered by the rotation of the turbine, electricity is produced. Cái đứa em có Yes. Mà cái cách này điện tạo thành từ khi generator ra năng lượng. And you can say and finally fed into the national electrical system. Hệ thống điện quốc gia. National electrical system. We don't say national electrical system, you know, nó nghe kỳ lắm. Mình nói là national power grid. Tại vì cái chữ này nó nghe nó không có được, you know, người ta không có xài cái cụm như thế này, nó nghe có vẻ giống như là chế ra đó. This part doesn't sound natural. National power grid là nó thông dụng. National. To the national power grid. It's like, you know, you don't say like national electrical system, you say national power system hoặc là power grid. You know? Okay. Từ khi cái generator được vận hành bởi sự xoay vòng của cái turbine, phải điện được tạo thành và cuối cùng là được bón vào đưa vào cái mạng lưới điện quốc gia. Ok, nghe ổn hơn nhiều đúng không? Right. Yeah, 158 is fine. 157, 58 gì đó, it's fine. Okay, good. Do you have any more question? Em có xu hướng em biết hơi bị dư thừa. Tại vì thực sự là bản chất là cái hình này nó có dư thừa thông tin rồi. Yeah. So basically, this picture, some information is actually redundant. It's actually like, you know, it should, how can I say, too many information here. So, cái khúc này nó quá nhiều thông tin nha. Turbine nè, được vận hành bởi steam. Và cái generator được vận hành bởi turbine và sản xuất điện. Thì là nếu mà mình nói là cái sự rotation, cái sự xoay vòng của turbine này nó vận hành cái generator này, mà mình lại thêm cái thông tin này vô thì nó quá dư thừa. Em tự là mình cứ biết mà đầy đủ những gì dùng trong tay. No. Nó phải tính, em phải tính cái chuyện mà liệu nó có dư thừa, liệu nó có lặp ý hay không nữa. It's like, okay, if you say the generator is operates due to the rotation of turbines, and then you add this information in, it can lead to, like, you know, too many words and too much information, repetition, you know, sự lặp lại. You have to be careful, read again, đọc lại một lần nữa để xem cái thông tin đó nó có vừa đủ hay chưa. Vừa đủ, cái sự vừa đủ quan trọng lắm nha. You have to read again and see if the information is like enough or too much or too little. Okay? Cái sự vừa đủ đó thực sự là phải làm rất nhiều bài mới đạt được cái sự vừa đủ đó. You have to do a lot of essays in order to reach that final, like, enough, just enough, you know. Right. Bị sợ cái mình biết từ I mean, a lot of people make that mistakes. Anyway, but we can go to Miss Châu now. The figure depicts electricity generation by geothermal energy. Một câu như vậy cũng được rồi. Just one sentence here is fine. Version process include 5 distinct steps. Cái quá trình sản xuất này nó bao gồm 5 cái bước rõ rệt. 5 distinct steps. Được thi hành, phải không?
được vận hành. Thực sự cái quá trình này đâu có tự vận hành đâu, nó được vận hành. So basically this whole process is not conducting active form, but it is conducted by human, right? Nó được vận hành bởi con người chứ nó không có tự vận hành đâu. So it's like passive form. On underground là biết là dưới đất rồi. Underground means like earth already. So this one, delete. But also underground. Okay, to begin with. Thường nó nghe là to begin with. The cold water playing the role of intermediate substance. Cái thông tin này có cần thiết không vậy Châu? Is this information essential? Tại vì em thấy sợ. Okay, basically this information, if you think it's not vital, then you put it in between like the two comma here. Good. Để vào hai dấu phẩy là đúng nè. Mình để quan hệ không xác định để cho thông tin thêm này. Right. Playing the role of intermediate substance, hợp chất mà trung gian. Playing the role of intermediate substance is pumped down 4.5 km. Không nên viết tắt. I think you should not write abbreviation, you know, just say kilometer of the intermediate substance. Playing the role of the intermediate substance. Okay. Viết thẳng ra nha. By a long pipe, bởi một cái ống dài mà nó connect trực tiếp với cái injection well. Ok, cái chỗ này là connecting đúng nè. This is correct. Tại vì thực sự cái ống nó bản chất là nó connect, nó chủ động connect, right? The pipe actually actively connects. It's not passively connected, okay? By a long pipe connecting directly with the injection well. Very good. Based on this well, bạn không thèm ghi cái step mấy luôn, nhưng mà cũng không sao. You did not mention like the name of the steps, like step 1, step 2, 3, 4, but it's fine, it's all right. No problem. Không quan trọng lắm, nó không nhất thiết lắm, miễn sao là em nêu cái tên của cái đó là cái gì, nêu cái tên của cái bước đó là cái gì thôi. Không cần biết được là step 1, 2, 3, 4 gì đó. You just need to say the name like injection well, production well, something like that. You don't need to even mention the step 1, 2, 3, 4, 5, whatever, you know. Well, mình biết bài không nói step, mình cứ kêu là nói sự gì tới đó, mình đi tới kia. You don't have to mention like steps, you know. Yeah. Based on this well là bài chữ well nè. You repeat the word well here. Based on this. Thay vì dùng từ giếng mình dùng từ khu. Nó là cái giếng. Giếng với hồ khác nhau nha. Pool and well is still different thing, you know, it's different thing. Nặng. Based on this là được rồi. Dựa vào cái điều này là cái gì? Là những cái mà nói ở phía trước nè. This is basically the thing that you said before. Thường á là mấy cái từ mà thay thế này á, nó sẽ thay thế cho những cái từ mà ngay những cái từ cuối cùng của cái câu trước đó. Like normally these replacement words like this, it or something like that. It refers to the nouns or the thing directly before it, okay? In the previous sentence. Thường là như vậy. The flow of water continues to go through an area. Nó tiếp diễn, nó đi thông qua một cái khu vực mà có nhiều cái hot rocks. To go through an area with numerous hot rocks. Mà có thể được viết đến như là thông tin này là phụ thêm, đúng không các bạn? This is extra information, right? Thật sự là cái này có thể I think extra information. This one can be.
So with a comma is correct, cho nên dấu phẩy là chính xác nè. Okay. Next. Sorry. The main goal of this steps. Cái mục đích chính của cái step này là gì? Is to embrace the water temperature. Là việc là gia tăng cải thiện cái nhiệt độ đất nước, nhiệt độ của nước. Cải thiện hay là gia tăng? Enhance nó có nghĩa là gia tăng không phải? Enhance. Sometimes enhance doesn't mean increase, you know. Enhance là cải thiện cho nó tốt hơn, nhưng mà nó không có nghĩa là gia tăng lên, you know. Tại vì nhiều khi giảm cũng là tốt mà. Ví dụ như là like for example you say I enhance my life by decreasing the amount of work hour. Tôi cải thiện cuộc sống của tôi bằng cách giảm giờ làm xuống. So in that way enhance doesn't mean increase, you know. So to be more precise, I think here just use increase. Để mà rõ ràng thì là cái dùng cái increase đi. Is to increase the water temperature by thermal energy of the zone. Mục đích của cái bước này là để gia tăng cái nhiệt độ của nước bằng cái năng lượng nhiệt của cái vùng này. Cái khúc giải thích này có cần thiết không? Is this explanation necessary? Tại vì nếu mà ông giải thích như vậy thì phải thì làm sao biết là phía sau là hot water. Well, okay, this is 50-50 here. Đây là một cái vùng mà 50-50. Tại vì sao? Giống như kiểu mà cái task 1 nó không có yêu cầu các bạn giải thích tại sao nha. Task 1 doesn't actually ask you to explain why thing is. But at the same time, you said that if you do not explain, then how can we know that it's a hot water being formed, right? Is that true? Yeah. Okay, then I will allow one sentence. Okay, mình sẽ cho phép một câu như thế. Okay. At the next stage of this process, the hot water is transferred into the production well, which is directly linked to another pipe, mà nó được liên kết trực tiếp với một cái ống khác. Vì thế cái nước nóng nó được bơm lên, pump up to the ground surface. Bề mặt của đất hả? Thật sự là to the surface là đủ rồi. You just need to say to the surface. And people understand. Và được thu nhặt ở cái condenser. Collected in a condenser. In result là sao? What is in result? As a result. As a result. As the result. As a result. As a result. Or as the result. Wait. Sometimes I forgot this one. Lâu khi mình cũng quên mất là as the result hay là as a result. Sorry, sometimes. It's as a result. Okay. Good. This composition, cái thành phần này. What? What do you mean composition? Thành phần này là sao? Composition là cái condenser. No, the condenser is actually a machine, isn't it? Or a place. Composition là thành phần. Nó giống như một cái component trong một cái structure chung. Well, if you mean it's a part, right? A small little part in a bigger structure, isn't it? But this one sounds weird. This composition transfer. Hay là dùng equipment. Let's say components. Cái thành phần này, as a result, cái thành phần này nó chuyển nước. These components transfer water from liquid to gas state. Transfer đây không phải một từ đúng lắm. Transfer là vận chuyển nhiều hơn. Chuyển nhiều hơn, nhưng mà cái tên này là nó biến đổi hình dạng nha. So here it changed the form, right? So it's transformed. Biến đổi hình dạng, form là cái hình dạng, trans là di chuyển, biến đổi. Cho nên transform là biến đổi hình dạng, biến đổi nước thành
From liquid to gas phase. From liquid to gas là được rồi, không cần phải phase nữa. You don't need to have phase again, you know. Unnecessary words. Có những từ không cần thiết thì mình nên bỏ đi. To obtain the steam, để mà nhận được cái steam được sử dụng trong cái energy regeneration. Về mặt ngữ pháp, cái khúc này nó ổn. Nhưng và về cái mặt nghĩa của nó nghe nó sượng lắm. So in grammar this part sounds okay as a contraction of relative clause. Như là sự rút gọn mà này quan hệ thì chỗ này nó ổn về mặt grammar văn phạm. Nhưng mà về nghĩa thì nghe rất sượng. Tại vì các bạn đọc lại cái câu đi. Just read the sentence again. As a result, this component transforms water from liquid to gas to obtain the steam utilized in the energy regeneration. Nói chung là cái nhịp văn, nói chung là cái giọng văn nó có vẻ cái chỗ này nó hơi bị gọi là khó ở, nó hơi bị, nó nghe nó không được trôi chảy lắm. Mặc dù về văn phạm cái câu này không sai nha, nhưng mà về cái ý tứ, cái gọi là cái mình phải hiểu được là you know, cái dòng chảy của cái fluency, cái coherency nó nghe nó hơi có vấn đề, you know. It's like it doesn't sound that nice. From liquid to gas to obtain the steam. To obtain the steam to be used, để được sử dụng trong in the energy regeneration. From liquid to gas to obtain the steam to be used in the energy regeneration. Nghe ổn hơn không? Nghe nó trôi chảy hơn không? Nhưng mà cái khúc này á, nghe nó có vẻ nó trôi chảy hơn, nhưng mà nó như văn nói, nó nghe hơn văn nói. So if I do it like this, it sounds more spoken language, even though it sounds very fluent. From liquid to gas to obtain the steam. Nè, dùng chữ for thôi, dành cho sự sản xuất điện là được rồi. To obtain the steam for energy regeneration. In specific, nói đúng ra, nói là chính xác hơn đó, thì cái steam này nó initially, lúc đầu nó vận hành cái gì, cái turbine để mà cho phép cái để mà làm cho cái generator, which is to enable the generator to produce, mới đúng gì? Yeah. To produce electricity, in order to enable the generator to produce electricity. Nghe ổn hơn không? Cái steam này đầu tiên nó vận hành cái turbine để mà cho phép cái generator để sản xuất điện. Nghe ổn hơn không? To produce electricity. In the last steps, ở trong cái bước cuối cùng. So now you mentioned step here. Cái đoạn 2 này em mention step nè. In second paragraph you mentioned the steps. The resulting electricity. Không phải là step 1, step 2, step 3, nhưng mà thì nó là bước đầu, bước tiếp theo, bước cuối cùng, something like that, right? It's not like you say step 1, 2, 3, you say next, last, following step, something like that. Okay, fine. The resulting electricity, cái điện mà là kết quả đó của cái chuyện bên trên này nè. So the electricity is resulted from the part over here. It's called the resulting electricity. Flows. Mấy bạn biết tại sao cho nên là resulting chứ không phải resulted không? You know why it's resulting but not resulted. Tại vì nó là bản chất của cái điện đó, nó được tạo thành cái gì đó. Bản chất. So basically, when you say resulting, it's like the nature of that electricity. But when you say resulted, it's the status of that electricity.
I think here you might mention the nature or the property of the electricity is that it resulted from these steps, right? Mình muốn nói về cái bản chất của cái điện này cho nên phải dùng resulting chứ không phải là resulted. Close to the tower, cái tháp nào? Trong hình có cái tháp này. Oh yeah, in the picture there's a tower, right? Flow to the tower with a critical function, với cái chức năng mà tối quan trọng của chuyện mà phân phối điện by a grid system, bằng cái hệ thống mạng lưới. With a critical function of distributing power by a grid system. Okay, good. Nghe có vẻ ổn. But there are too many words, so that's why I slim it down một cái chính bàn 193. Quá nhiều từ không cần thiết nha. Too many unnecessary words. Alright. I think you have any more questions? Nếu mà mình thiếu một từ nữa không có bỏ qua. Thiếu mà làm ảnh hưởng đến cái nội dung của câu thì là không bỏ qua đâu. Dư cũng không bỏ qua. Tại vì dư nó có thể bị trừ điểm là do là không biết cách rút gọn lại. Còn này cũng thiếu nhưng mà mình bị đầy đủ ý. Well, đầy đủ ý các thứ thì cũng ổn thôi. Nhưng mà nếu mà dư thừa ý thì có thể là nó sẽ không được 7 chấm như này, something like that. It's like if you write everything good enough, but then there's some repetition in ideas, then you might not be able to get like a 7.0 writing because of that. Tại vì 7 chấm á, là phải có awareness of style thứ nhất nè. Band 7 require you to be aware of the style of writing. Secondly, you have to write in a way that is persuasive. Phải viết theo một cái cách mà nó nghe nó thuyết phục. So to be persuasive, you should not have too many words or lacking anything, okay? Để mà nghe thuyết phục thì không được quá ít cũng không được quá nhiều. Phải vừa đủ. So, okay. Any more question? No more? Ok, nếu không có câu hỏi nào khác thì chúng ta sẽ ngừng video ở đây. We can stop the video here if no more question is asked. So, thank you for watching. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to it to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but don't add me as friend on Facebook, okay? Nào, các bạn có thể like cái video này, nhấn chia sẻ, đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông bên cạnh cái đăng ký kênh á để mà được thông báo về những video mới. Các bạn cũng có thể theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có add friend Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.